mình là Lily Sao. Ở video này thì mình sẽ share cho các bạn một con bot Telegram có thể dùng để tra cứu nội dung của video ở trên YouTube. Và có một cái điểm thú vị của con bot này đấy là không chỉ nó hiểu được những cái mà chúng ta nhập vào, mà nó còn hiểu được những cái mà mình ghi âm cho nó. Đấy. Ví dụ nhá, ở đây mình đang có con bot này và bây giờ mình sẽ chọn là test workflow ở trên N8N. Đấy, thì lúc ấy mình sẽ không viết cho con bot mà mình sẽ ghi âm cho nó. Mình sẽ bảo nó là bây giờ chẳng hạn như là mình muốn biết xem là cái bài hát là phút ban đầu của Vũ có bao nhiêu like, đúng không? Thì mình sẽ ghi âm này, mình sẽ bảo là bài hát phút ban đầu của Vũ có bao nhiêu like. Đấy, thế thì mình gửi cho nó này, xong các bạn sẽ thấy là cái luồng của mình nó đang chạy. Đấy, nó sẽ chạy một cái luồng này, và cái output đầu ra nó sẽ trả về là cái video của Vũ này có bao nhiêu like. Đấy, thì chúng ta chờ nhá, chờ thêm một tí tại vì cái luồng nó có thể nó sẽ chạy hơi lâu một chút. Rồi, đấy, video này có 28.070 lượt thích. Đây, nó là cái video này. Đấy. Và bây giờ nếu mà mình không ghi âm cho nó mà mình nhắn cho nó, đấy, chẳng hạn như là mình bảo là bây giờ mình sẽ không muốn là ghi cái nội dung này nữa, mà mình muốn tóm tắt một cái video đấy. Đấy, chẳng hạn nhá, bây giờ mình sẽ tóm tắt bài bước qua một cô đơn đi. Đấy, copy này, xong mình sẽ bảo là quên, phải chạy lại N8N đã. Đây, test workflow này, mình sẽ bảo là tóm tắt nội dung bài hát. Đấy, mình gửi kèm cho nó cái link. Ok, đấy, các bạn sẽ thấy là bây giờ nó đang chạy, cái AI của mình để trong này nó đang chạy, và cái đầu ra của nó thì hy vọng là nó sẽ là cái tóm tắt nội dung của cái video đấy. Chúng ta lại chờ nhá, cái này nó sẽ chạy, nó chạy hơi mất thời gian một chút. Đó. Và sau khi mà đã chờ xong, sau khi mà nó có kết quả thì đây, đấy, bài hát có tên là bước qua một cô đơn, bài hát tiếng Việt này, video âm nhạc đi kèm, có hình ảnh. Đấy, nó đọc tiếng Việt nó không tốt lắm nên là Vũ thì nó đọc là VL. Đấy. Đó, video xen kẽ nhiều cảnh ở một mình này, chủ đề của video là mối quan hệ người không còn ở bên nữa này, không thể chạm tới này. Đấy, thế thì cái này các bạn hoàn toàn có thể bây giờ không bảo nó tóm tắt nữa, mà các bạn thậm chí các bạn có thể đưa một cái link vào đây nha, ví dụ như là Think About You của Cây Châu Anh đi, xong mình sẽ bảo là video này có bao nhiêu lượt bình luận, hai chấm, gửi test workflow lại này. Ok, đấy, thì lúc này nó sẽ chạy và nó sẽ trả về là video này có 36 bình luận. Thì các bạn thể nhìn xuống đây, đấy, 36 bình luận. Ok chưa? Thế thì cái luồng này nó hoạt động như thế nào? Thì nó rất là đơn giản, nên nó không có cái gì gọi là quá là khó khăn để khó để hiểu cả, thì mình sẽ giải thích cho các bạn từng cái nhé. Rồi, thế thì đầu tiên này, cái nốt này là Telegram trigger, thì cái này thì ai cũng hiểu rồi đúng không? Đấy là mình sẽ đặt một cái trigger là khi mà mình nhắn cho con bot thì nó sẽ kích hoạt cái luồng này, nó bắt đầu nó chạy. Thế thì cái đầu tiên mà sau khi mà nó đã kích hoạt cái trigger này là gì? Đấy là nó sẽ trả về cho mình một cái text đấy là đang tra cứu, chờ một tí. Đấy, thế thì bây giờ mình sẽ thử cho các bạn từng bước luôn nhé. Đây, chẳng hạn như là bây giờ cho như thế này, nhưng mà bây giờ không phải bao nhiêu lượt bình luận nữa, là bao nhiêu lượt thích đi. Đấy, bây giờ mình sẽ chọn đấy là test cái này này, test từng bước một cho các bạn xem nhé. Đấy, sau đấy là nó đến cái bước 2 này, thì lúc này nó sẽ phản hồi cho mình là đang tra cứu, chờ một tí. Rồi đến đây thì mình có một cái switch, mình mình xử lý trường hợp thôi. Mình xử lý là nếu mà nó là text thì sao, nếu mà nó là voice thì sao, nếu mà nó là photo thì sao, nó fallback thì sao. Thì cái này mình đang xử lý á, đấy là cái này mình đang xử lý cho trường hợp là text với cả voice thôi. Đấy, mình nhận là nếu mà bây giờ có một người hỏi, người ta đăng cái ảnh thì mình sẽ không làm gì cả. Đấy, coi như là cái ảnh này thì mình chưa xử lý được cái ảnh đấy. Đấy, thế thì khi mà mình ấn vào đây nó sẽ trả về là text. Thì cái node switch này á, nó chỉ là đơn giản đấy, mình check xem nó có exist hay không. Thực ra nó có một cái cách khác để mà nó check. Đấy là các bạn có thể check là nó có được evaluate hay không nhé. Đấy, thì đây mình check là nó có tồn tại không. Thì ba cái nốt là voice, photo và fallback này thì nó không tồn tại, thì nó có cái text nó tồn tại. Ok, thế thì khi mà cái text này nó gửi đến đây
thì mình sẽ code cái gì? Mình sẽ code tại vì ở dưới này á nó có cái trường hợp là mình xử lý cái voice đấy, thì mình sẽ đưa lên đây. Thì đơn giản là cái code này này nó sẽ chỉ định là mình nhận dữ liệu từ từ cái text này hay là từ cái voice này thôi. Đấy, thì khi mà mình chạy cái nốt code này thì nó vẫn sẽ giữ nguyên. Đấy, nó vẫn sẽ giữ nguyên cái text của mình, cái data này là video này có bao nhiêu lượt thích. Đấy. Ok, nó vẫn là giữ câu hỏi đấy nhá. Tiếp theo là mình sẽ có một cái nốt if ở đây. Nốt if ở đây để làm gì? Nốt if ở đây để là mình xử lý thô thôi. Là nếu mà trong cái đoạn text của mình á mà nó không kèm cái link YouTube đấy, thì có nghĩa là cái người này người ta hỏi linh tinh, hoặc là nó có một cái vấn đề khi mà người ta hỏi đấy. Thì nếu mà nó không có thì sao? Nếu mà nó không có cái link YouTube á, thì nó sẽ báo là hình như chưa kèm link. Đấy. Hoặc là nếu mà là audio thì đang có vấn đề. Rồi nhá. Thế thì bây giờ cái này nó kèm link rồi thì sao? Thì ở trong này mình có một cái nốt là AI agent. Đấy. Thế thì cái AI agent này nó sẽ làm gì? Nó sẽ nhận cái prompt này của mình. Nó sẽ nhận cái câu hỏi của mình, đấy là video này có bao nhiêu lượt thích. Đấy. Và trong này thì mình đính cho nó một cái system prompt. Cái system prompt các bạn chọn vào phần add option nhé, nó sẽ có cái system, nó sẽ có cái system prompt. Thế trong cái prompt này thì mình bảo nó làm gì? Đầu tiên mình bảo là ok, bạn là một trợ lý rất là hữu ích. Đấy, cái người sử dụng này sẽ hỏi câu hỏi về nội dung trên YouTube. Nếu mà user muốn hiểu video đấy, hay là dịch thuật cái video đấy, hay là tóm tắt, tổng hợp tất cả những cái liên quan tới cái mục đích đấy, thì sẽ extract cái URL, có nghĩa là mình sẽ lấy cái đường link từ cái prompt của mình đấy, đồng thời lấy cả cái prompt của mình và sẽ sử dụng một cái tool là get content đấy. Cái tool này thì mình định nghĩa thì tí nữa mình sẽ nói nhé. Còn đấy thì khi lấy cái sẽ sử dụng cái tool là get content này với prompt và cái URL vừa đưa vào đấy, và sẽ trả về cái câu trả lời bằng tiếng Việt. Còn trong trường hợp là user muốn biết những cái thông tin cơ bản, ví dụ như là cái title của video này, số lượng like này, số lượng share này, số lượng comment này, đấy, thì sẽ đi extract cái video ID từ user prompt và sẽ sử dụng cái tool đấy là get info đấy, và cũng sẽ trả về câu trả lời bằng tiếng Việt. Còn trong cái trường hợp mà không đọc được thì chỉ cần trả lời là I don't know. Đấy. Thế thì cái này, cái AI agent này của mình á, nó gắn với cả cái model là Gemini. Đây nhá, là cái model của mình. Mình đang sử dụng là 2.0. Và ở đây thì mình gắn cho nó hai cái tool. Hai cái tool này thì con AI này nó sẽ tự biết là khi nào nên dùng tool nào. Đấy, tại vì mình quy định cho nó trong cái system prompt rồi. Cái này thì ra sau này các bạn có thể gắn cho nó một cái MCP Model Context Protocol, xong rồi bắt đầu các bạn code thì các bạn sẽ không phải viết ra những cái function này. Còn tại vì mình thì mình thích là bắt đầu từ những cái đơn giản hơn, nên là mình viết thẳng cái tool ra chứ mình không dùng MCP. Đấy. Thế thì hai cái tool mình sử dụng là gì? Cái tool đầu tiên mình sử dụng để get content. Thế thì cái get content này á, nó đến từ cái video trước mà mình nghĩ là mình đã từng share cho các bạn rồi. Rồi xong, nó đến từ cái concept của nó sẽ đến từ cái video này này, Google Apps Script tóm tắt nội dung video này. Đấy, đơn giản là mình dùng cái con Gemini AI thôi. Đây, Gemini AI video đấy, documentation. Mình sẽ cho các bạn xem cái document xem lại nhé. Đây thì con Gemini này nó có một khả năng là nó có thể hiểu được video đấy, và các bạn có thể đưa một cái link YouTube vào và nó sẽ làm cái công việc mà các bạn đưa vào trong cái phần prompt ở đây. Đấy. Thế thì cái get content này đấy, mình định nghĩa cho nó, mình đưa ra cái description, đấy là cái hàm này nó bao gồm hai cái tham số đưa vào là prompt và URL đấy, sử dụng để gọi là để thu thập cái thông tin liên quan từ video đấy. Ví dụ như là transcript này, hay là summarization là tóm tắt này, hay là những cái insight đó. Thế thì cái này nó đơn giản, nó là một cái node HTTP đấy, thì các bạn có thể ấn một cái tool ở đây nhé, các bạn sẽ thấy là đây HTTP request tool đó. Thế thì trong này mình request cái gì? Mình request tới cái URL này thôi đấy, mình đọc đúng cái tài liệu của Gemini
đây là cái link mà mình request tới này, mình sử dụng ở post method này. Đấy, và cái content thì mình đưa vào đây này. Đấy. Thế thì ở trong này mình có cái gì? Mình sẽ có cái key ở đây, đây là cái Gemini API nhá, cái API key nhá. Cái này thì các bạn làm thực tế mình nhắc rất là nhiều lần là các bạn đừng để lộ cái này ra. Đấy. Rồi. Thế thì ở trong cái phần body này thì mình sẽ viết cái gì vào? Mình sẽ lấy cái body từ đây, mình sẽ lấy cái phần này. Đó. Mình đưa nó vào đây. Nhưng mà ở trong này á, ở trong này thì N8N nó gợi ý rất là rõ cho mình nhé, đấy là sử dụng cái này, sử dụng cái dấu ngoặc cọc ngoặc nhọn này, và trong này chúng ta sẽ viết là placeholder để cho nó thể hiện là cái data mà chúng ta muốn AI nó đưa vào. Đấy, thì có nghĩa là mình muốn ở đây là cái prompt này và cái URL này là con AI nó sẽ tự nhận biết, nó sẽ đưa vào. Thì mình sẽ để ở đây cái phần text này nhá, cái phần text ở trong này. Đây, cái này nó chính là cái prompt mà mình muốn đưa vào đúng không? Thì mình sẽ để ở đây một cái cặp ngoặc nhọn là prompt này, và cái file data, cái file URI này là cái đường link, cũng là cái URL, cũng là con AI nó đưa vào. Đó. Và ở dưới này thì mình sẽ phải định nghĩa ra cái placeholder. Đấy. Đầu tiên là URL này, nó sẽ đưa vào trong cái URL này. Mình sẽ viết là URL của cái YouTube video đấy cần được sử dụng. Và tiếp theo cái prompt thì mình sẽ ghi là cái request từ user. Đó. Thế thì đấy là cái tool thứ nhất. Cái tool này có tác dụng đấy là nó sẽ dùng để làm cái tác vụ, đấy là khi mà mình cần tóm tắt đấy, hoặc là mình cần dịch ra, hay là khi mà mình cần làm một cái tác vụ nào đấy mà nó liên quan tới cái nội dung của video đấy, thì mình sẽ sử dụng cái tool đầu tiên. Và mình cũng ghi rõ ở trong cái system prompt là cái tool đầu tiên là get content rồi. Đấy. Thế thì trong cái trường hợp thứ hai là user là mình chỉ muốn xem những cái thông tin ví dụ như là lượt like, lượt comment hay lượt share đúng không? Hay là cái ngày phát hành video. Đấy. Thì mình sẽ có cái tool thứ hai. Cái tool thứ hai này thực ra các bạn hoàn toàn có thể dùng cái HTTP request, nhưng mà đây mình sử dụng đấy là mình sẽ gọi một cái workflow khác. Đấy. Thì cái tool đấy là các bạn có thể xem được ở đây này. Nó chính là cái code N8N workflow tool đó. Đấy. Thế cái tool này mình đang gọi sang đâu? Thì cái tool này nhá, mình để tên cho nó. Và cái description của nó là get info, và nó sẽ có cái ID. Đấy. Nó sử dụng để thu thập những cái thông tin cơ bản của video, ví dụ như title này, số lượng like, số lượng share này. Đấy. Và ở đây thì mình sẽ cho nó trỏ sang cái luồng khác của mình là cái luồng này. Thế thì cái luồng này là luồng gì? Thì cái luồng này á, mấy hôm nữa mình sẽ có một cái video để hướng dẫn chi tiết nhé. Nhưng các bạn hãy hiểu là cái luồng này á, nó là một cái luồng sử dụng YouTube API để các bạn đưa vào một cái ID, thì nó sẽ trả về cho các bạn một cái kết quả bao gồm lượt like, lượt share vân vân. Đấy, thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây mình đã thử execute rồi nhá. Thì khi mà mình execute này thì cái dữ liệu nó trả về cho mình nhá. Đây. Cái dữ liệu nó trả về cho mình nó sẽ bao gồm những cái thông tin của cái video đấy, nó bao gồm đấy là cái ngày nó publish này. Đấy. Và một số thông tin khác, ví dụ như title này, description này, số lượt view này, số lượt like này, số lượt comment này. Đấy. Thế thì tóm lại là khi mà mình gọi cái workflow này, mình gọi sang cái workflow auto OR này, nó sẽ trả về cho mình những cái thông tin liên quan lượt like, lượt share, lượt comment. Đấy. Thế thì sau khi mà cái con AI này nó đã chạy xong nhé, bây giờ mình sẽ chạy này, cái này là tóm tắt này. Đấy. Thì nó sẽ biết là nó cần phải nó chạy sang cái này. Đấy. Thế thì khi mà mình ấn vào đây này, ấn vào open này, các bạn sẽ thấy là ở đây chúng ta sẽ có cái log này. Các bạn sẽ thấy là mình đấy, nó trả về chúng ta cái kết quả này. Đây, view sub execution này. Đấy, nó sẽ cho mình là cái execution này. Và cái kết quả nó trả về cho mình thì nó chính là những cái thông tin mà mình cần. Đây. Đó. Đây, cái thông tin này, view count này, like count này, comment count này. Rồi nhá. Rồi, thế thì đến cái bước cuối cùng là sau khi mà đã trả về xong thông tin thì sao? Thì nó sẽ nhắn lại cho mình. Đấy, nó sẽ nhắn lại cho mình cái nội dung của con AI đấy. Đấy. Thế thì đấy là cái luồng đầu tiên với text nhé. Rồi, đây nhắn lại này. Ok. Đấy, có bao nhiêu lượt thích. Rồi. Thì đấy là cái luồng đầu tiên. Thế thì bây giờ cái luồng thứ hai thì sao? Cái luồng thứ hai này thì đây mình sẽ làm lại cho các bạn nhé. Bắt đầu test này. Cái luồng thứ hai sẽ là luồng mà bây giờ mình không nhắn tin nữa, mà mình sẽ đi ghi âm. Đấy.
Đây thì mình sẽ đi ghi âm này. Bây giờ mình sẽ bảo nó là ờ, bây giờ mình sẽ bảo nó là tóm tắt đi. Đấy. Tóm tắt video nào đấy. Bây giờ mình sẽ đi thử, chẳng hạn như là có video nào nhỉ? Video nào dùng để tóm tắt được nhỉ? Ờ, Đây, ví dụ như là mình sẽ bảo nó tóm tắt cái bài hát, hoặc là mình sẽ bảo nó là gọi là nói cái nội dung chủ đạo của bài Khu Vườn Tình của Tăng Duy Tân. Mình khá thích bài này nhé. Đấy. Ờ, mình sẽ ok, bây giờ mình sẽ voice cho nó này. Nội dung chính của bài hát Khu Vườn Tình của Tăng Duy Tân là gì? Ok, rồi bây giờ nó sẽ, cái bước đầu tiên đấy, cái bước đầu tiên là nó sẽ nhận cái file ID của mình. Đấy, nó sẽ nhận cái đoạn voice của mình nhá. Thì cái đoạn voice đấy nó sẽ có một cái file ID. Thế thì cái file ID này thì lại cái bước thứ hai là ok, bước này thì bỏ qua, bước này thì mình đơn giản mình trả cái tin nhắn là mọi người chờ tí. Đấy, xong đến cái bước này thì bắt đầu nó đi theo cái luồng là voice, đúng không? Tại vì lúc này nó không phải text nữa thì nó sẽ là cái luồng voice. Đấy. Thì cái luồng voice thì chúng ta sẽ check ở trong này thôi. Đây, check cái này nó có tồn tại hay không. Ok, nó tồn tại, nó đi xuống luồng voice nhá. Thế thì luồng voice này thì chúng ta sẽ có một cái node nữa Telegram để get file. Thì cái node đấy các bạn tìm được ở đây này. Các bạn gõ vào cho mình nữa là Telegram. Đây, chúng ta sẽ chọn là get file nhé. Thì cái đơn giản là các bạn dùng á, các bạn đưa vào cái file ID thì nó sẽ trả về cho các bạn cái file âm thanh đấy, hoặc là cái file ảnh đấy. Đấy. Cái này thì nếu mà các bạn nào không muốn dùng cái node Telegram thì như mình đã nói thì tất nhiên là mình biết là đây là kênh về tiêu văn phòng thì chúng ta có cái node nào dùng sẵn thì sẽ tốt. Nhưng mà trong trường hợp ví dụ như một ngày cái node Telegram nó bị lăn đùng ra, nó hỏng ạ, thì các bạn cũng cần phải biết. Đấy, ví dụ như Telegram này, cái tài liệu của nó đây, chúng ta sẽ có cái tài liệu đấy, các bạn sẽ sử dụng cái get file. Cái get file để chúng ta lấy được cái file path đấy, và sau khi mà chúng ta lấy được file path thì chúng ta sẽ tải về. Thì các bạn có thể đọc API về get file, thì lúc này nó sẽ cần 2 bước để chúng ta có thể làm được cái thao tác này nhé. Đó. Thế thì cái thao tác này bây giờ cái output của nó là gì? Output của nó sẽ là một cái file âm thanh. Đấy. Cái file âm thanh này thì mình sẽ đưa nó vào đây. Cái file âm thanh thì lúc này nó là một file âm thanh và mình cần phải chuyển nó về cái base 64. Thì chuyển về base 64 để làm gì thì tí nữa mình sẽ giải thích sau. Còn ở đây nhá, bây giờ mình sẽ ấn test này. Thì lúc này mình sẽ có được, đây là cái base 64. Đây là cái file âm thanh của mình. Đấy. Thế thì tại sao phải chuyển về base 64? Thì lại là cái câu nói Google Gemini có một cái rất là hay, đấy là audio understanding. Đấy, nó hiểu được là cái audio của mình đang nói như thế nào. Thì ở đây mình dùng cái node đấy là HTTP request, và mình cũng làm theo đúng cái tài liệu ở đây. Mình sử dụng cái phương thức đấy là inline nhé. Đấy, inline thì cái inline này nó có hơi có một cái vấn đề một tí, đấy là bình thường chúng ta sẽ có những cái CURL thì các bạn chỉ cần việc copy, đúng không? Nhưng ở đây nó không có. Ở đây nó có Python, nó có JavaScript, nó có Go. Thế nên là cái này thì các bạn sẽ phải đọc hiểu một tí. Đấy, các bạn sẽ cần phải đọc hiểu. Thì ở trên này nhá, ở trên này nó sẽ có cái REST cho chúng ta này. Thì cái đường link, cái request mà chúng ta gửi đến á, nó chính là cái này. Đây này, nó chính là cái đường link mà generative language google api.com. Đấy, nó cũng là cái generate content này thôi. Nó cũng giống như là những cái khác nhé, các bạn hiểu đơn giản, nó cũng giống như những cái khác. Đấy. Cái này sorry các bạn, không phải cái link này nhá, không phải. Đây, nó phải là cái này. Đấy, generate content. Rồi header thì cũng lại là content type application JSON. Đó. Và ở đây cái header đây nhá, content type application JSON này. Và ở chỗ này thì các bạn sẽ phải điền cho mình, các bạn sẽ phải điền ở đây cái key lại là Google API key thôi. Đấy, Google key này. Đấy. Và lại nói một lần nữa, key này đừng để lộ. Đấy. Nếu bạn xem kênh của mình, xem những cái video trước thì các bạn sẽ thấy là cái này nó rất là quen thuộc. Chúng ta gửi một cái post request cho Google API, các bạn sinh ảnh, sinh text, đọc hiểu video, đọc hiểu audio thì nó đều là cái cấu trúc này. Chúng ta sẽ gửi đi một cái parameter này, sẽ là cái key của ta. Header ở đây. Rồi bây giờ đến cái body. Cái body này thì nó sẽ hơi bị gọi là
hơi bị tricky một tí, à, nó hơi bị khó hiểu một tí. Đấy là các bạn sẽ phải tự tìm hiểu cái cấu trúc này nhé. Tại sao nó lại là content, path, text? Thì trong cái phần generating content này, đấy, các bạn sẽ xem ở đây path parameter, các bạn sẽ đọc hiểu cái này. Đấy, chẳng hạn như là khi mà mình ấn vào đây thì sẽ thấy ở đây là content này. Đấy, thì trong content nó sẽ có path này, và trong path thì chúng ta sẽ có những gì, text này, inline data này, đấy, một số những cái thông tin khác. Và cái inline data của chúng ta thì nó lại là một cái object. Đây, thì nó sẽ bao gồm cái gì, nó bao gồm my type và cái data. Đấy, thế thì khi mà các bạn đọc hiểu cái tài liệu này thì các bạn sẽ biết là cái cấu trúc JSON đây nó cũng khá là thống nhất. Đấy, đây ở đây nó báo là audio understanding đúng không, text này, inline data này, chúng ta sẽ có my type trong này rồi nhá. Đấy là cái lý do mà mình viết được cái ở đây. Thế thì trong cái này mình bảo nó làm gì, thì mình sẽ bảo nó là sẽ đi transcribe cái text này từ cái audio. Đấy, mình đơn giản mình bảo nó là ở trong cái audio mình nhắn gì thì nó viết ra. Còn nếu mà nó không nghe được gì thì cứ trả lời là no thôi. Đấy, và trong này cái data của chúng ta nó yêu cầu là base 64. Đấy là cái lý do mà lúc nãy mình đã chuyển nó sang base 64. Ok nhá. Đây. Đó, và inline data của mình thì mình để là audio MP3. Rồi, thế thì bây giờ mình sẽ cho nó chạy này. Đấy, nó chạy thì lúc này nó sẽ trả về kết quả, đấy là nội dung chính của bài hát Khu Vườn Tình Tăng Duy Tân là gì. Đó, có nghĩa là ok, mình nói nó không bị quá là khó hiểu, nó vẫn hiểu được mình. Rồi, thế thì đến cái đoạn này thì chúng ta sẽ có true false. True false ở đây thì đơn giản mình check thôi, mình check là liệu nó có hiểu không. Đấy, lúc ấy mình bảo nó là nếu mà không hiểu thì nói là no đúng không, thì nó hiểu. Đấy, nó hiểu thì nó xuống cái dãy này. Đấy, thế thì đến đây mình làm cái gì, đến đây á. Thế thì bây giờ lúc nãy nhá, mình có nhắn là mình có bảo là nội dung chính của bài hát Khu Vườn Tình Tăng Duy Tân đúng không, nhưng mà mình đã có cái link nào đâu. Đấy, các bạn thấy không, mình chưa có một cái link YouTube nào cả. Thế thì bây giờ mình lấy cái link YouTube đấy như thế nào, thì mình mới nghĩ ra là bình thường á, chúng ta có thể sử dụng những cái node ví dụ như Puppeteer. Đấy, chúng ta mở một trang web lên này, sau đấy là chúng ta sẽ gọi là chúng ta sẽ truy cập vào cái thanh này này, xong rồi chúng ta sẽ viết ra cái từ khóa đấy đúng không. Đấy, thì cái cách mà mình tiếp cận nó sẽ hơi khác các bạn một chút, nó hơi khác với cả suy nghĩ thông thường một chút. Đấy là thay vì mình mở N8N mình mở Puppeteer, xong mình mở trang web này lên, xong mình mới điền vào, thì mình sẽ mở thẳng cái link này lên luôn. Đấy, thế thì cái link này nó mở kiểu gì, ở đây chưa có link đúng không, thì câu hỏi là chưa có link thì bây giờ chúng ta sẽ phải tạo ra một cái link. Đấy, tạo ra một cái link như thế nào thì các bạn có để ý không, ví dụ nhá, bây giờ mình search là Khu Vườn Tình này. Đấy, thì các bạn nhìn sang cái link này ở trên này, cái cấu trúc của nó sẽ gì, youtube.com/result search query bằng khu cộng vườn cộng tình đúng không. Đấy, thế thì lúc này mình bảo nó là hãy lấy ra cái tên của video từ cái đoạn text. Đấy, mình cho qua một con AI agent. Thì trong cái đoạn text đấy, nội dung chính của bài hát Khu Vườn Tình của Tăng Duy Tân là gì đúng không, thì con AI nếu mà cái khả năng đọc hiểu của nó tốt thì nó sẽ lấy được ra đấy là Khu Vườn Tình. Đấy, còn ví dụ như là kể cả nó không tốt lắm thì nó cũng sẽ lấy được ra là Khu Vườn Tình của Tăng Duy Tân. Đấy, thế thì sau khi mà lấy được cái này thì nó làm gì, nó sẽ phải đi làm một cái việc đấy là encode URI. Thế thì encode URI là gì, thì khi mà các bạn search ở đây á, ví dụ như các bạn search là khu cách vườn cách tình đúng không, thì khả năng cao nó sẽ bị báo lỗi, tại vì có những cái ký tự như cái dấu cách này này, các bạn sẽ phải thay thế nó. Thì chúng ta ở trên YouTube này các bạn có thể thay thế bằng dấu cộng, hoặc là nhá, các bạn nếu các bạn xem những cái clip trước của mình, các bạn sẽ thấy những cái phần encode URI á, nó sẽ đảm bảo cho chúng ta là cái dữ liệu gửi lên nó sẽ không bị lỗi. Thì cái dấu cách á, nó sẽ được thay bằng cái ký tự là %20 này. Đấy, và đây %20 này, khi mà nhấn enter này thì nó cũng sẽ ra được cái query đúng. Đấy, thế nên là mình mới bảo con AI là bây giờ lấy cái tên của cái video từ cái text này đi, sau đấy là sẽ đi encode nó.
Đấy, để mà từ đấy thì mình có thể đưa vào trong cái video search query. Đấy, là cái gì? Là cái này. Đó, và mình bảo là chỉ trả về cái đường link thôi, không trả về những cái câu linh tinh, ví dụ như là ok đây là kết quả. Tất nhiên thỉnh thoảng nó vẫn sẽ trả về cái linh tinh nhá, nhưng mà không sao cả. Đây, ở trong này mình sẽ cũng đưa ra một cái system message để cho nó gọi là nó hoạt động nó chính xác hơn một tí. Tại vì nếu để như thế này á thì nhiều khi á, nó trả về cho chúng ta là nội dung chính của bài hát Khu Vườn Tình, nó trả về tất. Đấy, mình sẽ để cái system message ở đây, đấy là ok, bạn lại là một cái trợ lý rất là hữu ích này. Người dùng muốn lấy cái video title, muốn lấy cái tiêu đề video từ câu hỏi. Ví dụ như tổng hợp video Know Me bởi Gemini. Đấy, Gemini thì cái title lúc này nó sẽ là Know Me by Gemini chứ không phải là full text. Đấy nhá. Và bây giờ mình sẽ ấn test này. Thì lúc này nó sẽ trả về cho chúng ta đó cái đường link này. Thế thì cái đường link này á, nó đang là Khu Vườn Tình của Tăng Duy Tân. Đấy. Thì mình copy thử cái link này nhá. Mình copy lên đây này, paste nó ra này. Thì bạn thấy không? Lúc này nó sẽ ra được cái dữ liệu của chúng ta. Đấy. Thế thì cái này, lúc này mình lấy cái gì? Mình sẽ lấy cái video đầu tiên, mình sẽ lấy cái link đầu tiên là cái này này. Lúc này mình sẽ có một cái nốt là puppeteer. Thế thì cái puppeteer này mình làm gì? Mình đơn giản là mình paste nó vào, sau đấy mình sẽ trả về cái nội dung, cái paste content này, mình test step này. Cái puppeteer thì mình đang để timeout cho nó gọi là nó cao cao một tí. Đấy. Thực ra cái timeout này thì các bạn có thể để cho nó thấp hơn. Mình để timeout này hơi bị cao quá. Timeout với cả mình để một cái wait until. Đây. Thì nó ra được cái nội dung rồi nhá. Thì tại sao mình lại phải sử dụng Puppeteer thay vì mình sử dụng cái HTTP á? Thì nếu các bạn sử dụng cái HTTP request, ví dụ như mình có cái phần mềm là Postman này, đấy. Khi mình ấn send này thì lúc này cái preview của nó đấy, nó có đúng cho mình một cái khung như này thôi. Nó sẽ không trả về hết được. Còn với Puppeteer là chúng ta sẽ chờ cái trang web để nó load, sau đấy chúng ta mới lấy cái nội dung. Đấy. Thì cái kết quả của Puppeteer lúc này nó trả về nhá. Nó trả về cho chúng ta một cái này. Đấy, một cái nhìn rất là nặng đúng không? Body các thứ này. Đấy. Body nó rất là dài như thế này như này. Thế thì cái body này nó là cái gì? Body này nó chính là cái mà khi các bạn chọn nó inspect thì nó chính là cái này này. Đấy. Thế thì bây giờ mình muốn lấy cái link của cái video đầu tiên. Cái link đấy thì mình sẽ cần để mình đưa vào đây đúng không? Cái mục đích cuối cùng mình vẫn là mình lấy ra được cái link của cái video đấy. Thế thì mình sẽ đi inspect cái thuộc tính này thì các bạn sẽ thấy rằng đây cái ID của nó video title này. Và đây nó sẽ có một cái gọi là address, đây là cái đường link của nó. Đây chính là cái đường link mà mình đang cần, nó nằm ở đây. Thế thì mình sẽ đi copy cái selector. Đấy, cái này gọi là CSS selector, chính là copy cái ID bằng video title ở đây này. Sau đấy mình đưa nó vào trong cái node HTML. Đấy, lúc này nó sẽ xử lý cho mình. Thì mình sẽ để CSS selector là đây video title nhé, và mình sẽ return value ở đây, mình sẽ return cái attribute và mình sẽ return cái address. Và cái dữ liệu mình lấy ở đây đấy là từ cái body này. Khi mình ấn test này thì các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ trả về cho chúng ta cái gì? Nó sẽ trả về cho chúng ta cái cụm này. Đấy, cái cụm này của chúng ta nó chính là cái cụm này này. Đấy, cái cụm href watch bằng cái gì đây này, nó chính là cái cụm này nhá. Thế thì với cái cụm này thì bây giờ mình sẽ có thêm một nốt edit field. Cái edit field này lúc này mình làm gì? Thì mình sẽ tạo ra cái prompt thôi. Thì lúc này cái này nó sẽ biến thành cái đoạn text. Đấy, nó sẽ quay lại, nó biến thành cái text của mình. Đấy, thì mình sẽ ấn test cho bạn xem này. Đó, thì lúc này khi mà mình test nhá, nó sẽ bảo là nội dung chính của bài hát Khu Vườn Tình của Tăng Duy Tân là gì. Nó sẽ ghép với cả cái câu hỏi của mình ở trước đấy với cái link video này. Đó. Thế thì sau khi mà đã xong thì chúng ta lại đưa lên trên cái code, và lúc này thì những cái nốt của chúng ta nó lại như cũ. Đấy. Lại một cái nốt if này để check xem có link của video YouTube trong đấy không này. Có này. Ok, bây giờ cho về AI agent. Và lúc này nó thấy là mình muốn làm cái gì. Lúc này nó thấy mình muốn là lấy cái nội dung, mình muốn đi tóm tắt đúng không? Thì nó sẽ chạy cái get content. Và nó sẽ lại gọi sang cái video understanding của con AI này. Đấy. Thì cái video understanding này nó sẽ hơi lâu một tí, chúng ta sẽ chịu khó chờ nhé. Rồi ok, đây có kết quả luôn này. Đấy. Thế thì cái kết quả đây là gì? Kết quả đây là nội dung chính của bài hát. Đấy. Cái này nó lại đang
nó đang bị hiểu sai. Tại sao? Tại vì cái này á, thực ra chúng ta đã đưa đúng cái link là khu vườn tình rồi đúng không? Nhưng mà tại sao nó lại bị hiểu sang nhà gian tâm hồn nhỉ? Thì bây giờ mình sẽ phải kiểm tra lại nhé. Kiểm tra lại cái đường link của chúng ta xem là liệu có đúng không. Đấy. Ồ, thế thì ở đây nó đã bị lấy xuống cái nó bị lấy xuống cái link này rồi. Đấy, tại vì sao? Tại vì ở đây á, cái của chúng ta này, cái của chúng ta ở đây, cái này nó cũng là cái video title. Đó, nó cũng là cái video title nhé. Thế thì và cái ở trên này này, lúc này nó là cái gì? Nó cũng là cái video title, nhưng mà ở đây nó đang bị lấy cái này. Thế thì có một cái mà các bạn có thể làm được á, đấy là khi mà nó trả về cho chúng ta rất là nhiều dữ liệu thì các bạn sẽ cần phải chọn là nó sẽ lấy cái trên hay nó lấy cái dưới. Đấy, cái trên và cái dưới nó sẽ khác nhau ở chỗ nào. Đó, ok chưa? Đấy, thì cái này là mình làm cái demo này thôi, thì nó sẽ thỉnh thoảng nó sẽ có những cái lỗi nó bị như thế. Đấy. Rồi, nhưng mà hầu hết là những cái video thì nó sẽ đúng nhá, nó sẽ bị một số cái sai. Đấy, thì chúng ta sẽ ok, cái này là chúng ta sẽ chấp nhận là cái việc là nó bị sai sót. Đấy, demo thì tất nhiên nó sẽ không tránh khỏi sai sót đúng không? Đó, thì đây nội dung chính bài hát này, nhà gian tâm hồn, nhưng mà nó vẫn thể hiện được là đấy, nó vẫn đọc được cái link của chúng ta và nó vẫn cho chúng ta cái kết quả trả về. Đây, bài hát thể hiện tâm trạng đau khổ của một người sau khi chia tay người mình yêu. Đấy, anh vì trái tim mình như một nhà giam. Đó, anh quên đi tình yêu đã mất nhưng không thể. Đấy, anh vẫn giữ tên người yêu trong lòng. Ok. Rồi, và đến việc cuối cùng chúng ta sẽ lại trả về cái kết quả ở đây. Đó. Rồi. Ok, thế thì đấy là toàn bộ cái nội dung của cái video ngày hôm nay. Đấy, mình hướng dẫn các bạn là xây dựng một con bot Telegram này, nó có thể đọc hiểu được text này, nó có thể đọc hiểu được cái voice của chúng ta này. Đấy, các bạn hiểu được là con bot này, cái cách mà chúng ta đọc lấy dữ liệu voice như thế nào này. Sau đấy chúng ta sẽ hiểu là chúng ta xử lý ra sao này, qua AI như thế nào này, có thể kết hợp với Puppeteer trong trường hợp này để làm gì này. Đấy, và con AI đây nó cắm tool vào, nó gọi tool ra như thế nào này. Đấy, và nó sẽ trả về kết quả ra sao. Thế thì qua cái sau cái video này thì mình hy vọng là các bạn có thể là sẽ tạo ra được những cái con AI nó tương tự cho những cái mục đích khác. Đấy, đấy là tóm lại toàn bộ nội dung video ngày hôm nay.